Đây là Qatar, quốc gia nổi tiếng thịnh vượng và giàu có ở khu vực Trung Đông. Qatar khiến cả thế giới chú ý với những công trình không tưởng của mình. Qatar cũng nổi tiếng vì tổ chức World Cup. Qatar nằm gần Iran. Qatar cũng có căn cứ quân sự của Mỹ. Và Qatar đã bị Iran tấn công. Iran đã tấn công tên lửa nhắm vào căn cứ không quân Al-Udeid của Mỹ tại Qatar. Đây được coi là cơ sở quân sự lớn nhất của Mỹ tại Trung Đông. Các cuộc tấn công này là hành động trả đũa trực tiếp cho vụ không kích của Mỹ và 3 cơ sở hạt nhân của Iran trước đó. Chiến tranh đang leo thang. Qatar là một quốc gia rất nhỏ và gần như là ở mọi nơi người dân Qatar có thể cảm nhận được những màn tấn công của Iran. Thủ đô Doha của Qatar thì rung chuyển bởi nhiều tiếng nổ lớn khiến người dân hoảng loạn và những mảnh vụn từ những vụ đánh chặt rơi xuống đường phố. Các vụ nổ này xuất phát từ một loạt tên lửa do Iran phóng vào nhằm vào căn cứ không quân Al-Udeid, nơi có khoảng 8.000 đến 10.000 binh sĩ Mỹ đồn trú. Iran tuyên bố đã tấn công không chỉ căn cứ ở Qatar mà còn các cơ sở quân sự của Mỹ tại Iraq, cụ thể là căn cứ Ain al-Assad. Số lượng tên lửa được sử dụng tương đương với số bom mà Mỹ đã thả xuống các cơ sở hạt nhân của Iran. Nó mang ý nghĩa biểu tượng, có nghĩa là anh đánh tôi bao nhiêu, tôi đáp trả bấy nhiêu và tránh leo thang xung đột nhiều hơn nữa. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran gọi cuộc tấn công này là chiến dịch phước lành của chiến thắng và tuyên bố đây là một đòn đáp trả mạnh mẽ và hủy diệt. Dù vậy, những báo cáo từ Mỹ và Qatar cho thấy cuộc tấn công không gây thiệt hại đáng kể nhờ hệ thống phòng không hiệu quả. Và hơn thế nữa, Iran đã thông báo trước cho Mỹ và Qatar về việc họ sẽ tấn công. Bộ Quốc phòng Qatar cũng xác nhận lực lượng phòng không của nước này đã đánh chặn thành công các tên lửa của Iran, ngăn chặn mọi thiệt hại về người và cơ sở vật chất. Để đảm bảo an toàn, thì Qatar hiện tại đang tạm thời đóng cửa không phận ngay sau vụ tấn công. Điều này sẽ khiến nhiều người muốn đến Qatar, muốn du lịch Qatar phải tạm dừng chuyến đi của mình. Dù không có thiệt hại gì, thì Qatar vẫn lên án mạnh mẽ hành động của Iran, gọi đây là sự vi phạm trắng trợn chủ quyền và không phận quốc gia. Cùng với đó, Mỹ cũng nâng mức báo động tại các căn cứ ở Trung Đông, bao gồm Iraq, Syria, Kuwait và Bahrain, đồng thời điều động tàu sân bay của mình và các máy bay tiếp nhiên liệu đến khu vực để sẵn sàng ứng phó. Tàu sân bay được nói đến ở đây đó là tàu sân bay Nimitz. Vì sao Iran lại tấn công Qatar? Mối quan hệ Qatar-Iran từ xưa đến nay có thù địch hay không? Và căn cứ quân sự của Mỹ tại Qatar lớn đến mức nào mà Iran lại tấn công đến như vậy? Đầu tiên hãy nói về mối quan hệ giữa Iran và Qatar. Về mặt địa lý, đây là hai quốc gia nằm đối diện nhau qua vịnh Ba Tư. Và hai quốc gia này chỉ cách nhau một quãng đường biển ngắn ngủi, khoảng chưa đầy 200 km. Nếu bạn nghĩ Trung Đông lúc nào cũng đầy xung đột đánh nhau ầm ầm, Iran và Qatar đối địch thì cũng không hẳn là vậy. Iran và Qatar thực ra là hai người bạn khá thân, thậm chí có thể gọi là những người hàng xóm trong nhiều khía cạnh. Nhưng như bất kỳ một mối quan hệ nào, cũng có lúc họ phải đi dây để giữ hòa khí. Đặc biệt khi mà hai quốc gia đứng giữa làn ranh của những siêu cường như là Mỹ và trong đó có cả Ả Rập Xê Út, một quốc gia luôn muốn trở thành siêu cường. Vịnh Ba Tư là nơi Iran và Qatar là hai người hàng xóm chia sẻ một kho báu chung. Kho báu đang được nhắc đến đó là mỏ khí ngưng tụ Nampa Baghdad. Đây là mỏ khí đốt lớn nhất thế giới nằm ngay dưới đáy biển. Một nửa thuộc về Iran gọi là Nampa, còn một nửa thuộc về Qatar gọi là Baghdad. Nói về độ lớn của mỏ khí đốt này thì nó có chứa khoảng 51.000 tỷ mét khối khí đốt, tức là đủ để cung cấp năng lượng cho cả thế giới trong hàng chục năm. Vì sở hữu chung một kho vàng, Iran và Qatar phải hợp tác chặt chẽ để khai thác hiệu quả, tránh tranh chấp. Và chính kho báu này đã giúp Iran và Qatar xây dựng một mối quan hệ kinh tế bền chặt dựa trên lợi ích chung, cùng nhau chia sẻ kho báu. Về mặt tôn giáo, tưởng như hai quốc gia này phải đối lập kinh khủng lắm nhưng hóa ra lại không. Iran là quốc gia Hồi giáo dòng Shia chiếm khoảng 90% dân số, trong khi Qatar theo dòng Sunni giống như phần lớn các nước Ả Rập khác. Nếu bạn không quen với chuyện này thì cứ hiểu đơn giản, Shia và Sunni là hai nhánh lớn của Hồi giáo, đôi khi có mâu thuẫn về khác biệt lịch sử và tín ngưỡng. Ví dụ, Iran theo dòng Shia và Ả Rập Xê Út theo dòng Sunni thường xuyên cạnh khóe nhau, đánh nhau, tranh giành ảnh hưởng ở Trung Đông. Nhưng với Qatar thì mọi chuyện lại khác. Qatar rất khôn khéo, họ không để chuyện dòng Shia hay là dòng Sunni làm rạn nứt quan hệ với Iran. Thay vào đó, họ chọn cách làm bạn với tất cả, từ Iran, Mỹ cho đến Thổ Nhĩ Kỳ và cả Nga. Lịch sử cũng cho thấy Iran và Qatar có mối quan hệ khá nồng ấm. Từ những năm 1970, khi Qatar giành độc lập từ Anh, hai nước đã thiết lập quan hệ ngoại giao và hợp tác trong nhiều lĩnh vực, từ năng lượng cho đến thương mại.
Qatar thường xuyên đóng vai trò trung gian hòa giải trong các xung đột. Ví dụ, họ từng làm cầu nối giữa Mỹ và Iran trong các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Qatar cũng từng hỗ trợ Iran trong các vấn đề nhân đạo. Ví dụ như khi Iran bị cấm vận kinh tế bởi Mỹ, thì Qatar lại là nước thường xuyên cung cấp hàng hóa và mở cửa cảng biển để Iran giao thương. Nói cách khác, Qatar không chỉ là bạn mà còn là ân nhân của Iran trong những lúc khó khăn và trong một vài trường hợp. Thậm chí Qatar còn bị một số quốc gia Ả Rập chỉ trích vì quá thân Iran. Tuy nhiên, nước này không phải lúc nào cũng nghiêng hẳn về phía Iran. Là một đồng minh thân cận của Mỹ, thì Qatar đã cho phép Mỹ đặt căn cứ quân sự khổng lồ trên đất của mình, điều mà Iran chắc chắn không thích. Iran thì xem Mỹ là kẻ thù số 1, nên việc Qatar mở cửa cho Mỹ khiến Iran đôi khi cũng hơi khó chịu. Nhưng quốc gia tiểu cường Qatar lại rất khéo léo, luôn nhấn mạnh rằng họ hợp tác với Mỹ để bảo vệ an ninh quốc gia chứ không phải để chống lại Iran. Thế nên chúng ta thấy rằng trong vụ tấn công tên lửa tháng 6 năm 2025, Iran đã cẩn thận thông báo trước cho Qatar và nhấn mạnh rằng mục tiêu là căn cứ quân sự của Mỹ chứ không phải là Qatar đâu. Iran còn gửi những lời ngọt ngào qua Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao, gọi Qatar là quốc gia anh em thân thiện và cam kết không làm tổn hại đến quan hệ song phương. Đáp lại, Qatar dù tức giận vì bị vi phạm không phận vẫn phản ứng khá kiềm chế, chỉ lên án hành động của Iran mà không leo thang căng thẳng, tức là không bắn tên lửa ngược lại phía Iran. Vậy thì Iran và Qatar có thù địch hay không? Hoàn toàn là không. Họ là đối tác chiến lược, chia sẻ lợi ích kinh tế và có mối quan hệ ngoại giao bền vững. Tuy nhiên, Qatar phải đi dây giữa Iran và Mỹ, giống như một người bạn vừa muốn giữ hòa khí với anh hàng xóm của mình. Anh hàng xóm này thì bình thường cũng không phải là hiền lành gì. Vừa phải làm hài lòng một ông bạn lớn, đại gia và cũng rất gấu, đó là Mỹ. Thỉnh thoảng có chút căng thẳng. Tuy vậy, Iran và Qatar luôn tìm cách giải quyết để duy trì tình hữu nghị và để cùng nhau chia sẻ mỏ khí đốt. Bên cạnh mỏ khí đốt thì một trong những vấn đề trọng tâm trong mối quan hệ giữa Qatar và Iran đó là căn cứ quân sự của Mỹ, căn cứ Al-Udeid. Và nếu có đánh vào Qatar thì Iran cũng chỉ đánh vào đây mà thôi. Căn cứ Al-Udeid nằm cách thủ đô Qatar, đó là thủ đô Doha, chỉ khoảng 30 km, tọa lạc giữa một vùng sa mạc nóng bỏng, nơi nhiệt độ mùa hè có thể chạm ngưỡng 45 rồi 50 độ C một cách rất bình thường. Căn cứ này đã được xây dựng từ năm 1996 với số tiền Qatar đầu tư lên đến hơn 8 tỷ đô la Mỹ, một con số khổng lồ. Chưa kể đầu tư xong thì cũng phải ném vào hàng tỷ đô nữa để nâng cấp qua các năm. Qatar đã bỏ rất nhiều tiền để xây căn cứ này với mục tiêu là vừa tăng cường an ninh cho chính mình, vừa kéo Mỹ làm đồng minh bảo vệ trước các mối đe dọa từ láng giềng. Bởi vì Qatar là một nước nhỏ cả về diện tích, nhỏ cả về dân số và Qatar cần sự bảo vệ đến từ nước Mỹ. Về quy mô thì căn cứ Al-Udeid rộng khoảng 240.000 m². Trong khu vực này thì Mỹ đã xây dựng những đường băng dài hơn 3,8 km. Dài như này đủ để các máy bay chiến đấu cỡ lớn như B-52 hay là máy bay tiếp nhiên liệu KC-135 cất cánh và hạ cánh. Căn cứ này có khoảng 100 máy bay được triển khai, từ những máy bay chiến đấu hiện đại cho đến những máy bay không người lái. Ngoài ra, nó còn có các nhà chứa máy bay được gia cố bằng bê tông, có thể chịu được những vụ nổ từ tên lửa hoặc bom. Hiện tại, Al-Udeid là nơi đồn trú của khoảng từ 8.000 cho đến 10.000 lính Mỹ, cùng với một số lực lượng của không quân chủ nhà, không quân Qatar, không quân Hoàng gia Anh và các nước đồng minh khác như là Úc và Canada. Đây không chỉ đơn thuần là một căn cứ không quân mà còn là trụ sở của Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ. Đây chính là nơi điều phối những hoạt động quân sự của Mỹ trên một khu vực rộng lớn, bao gồm khoảng 20 quốc gia, từ Ai Cập ở phía Tây cho đến Kazakhstan ở phía Đông. Cụ thể, nơi này từng chỉ huy những chiến dịch lớn, ví dụ như là chiến tranh tại Afghanistan, Iraq và các cuộc không kích chống IS ở Syria. Nói cách khác, Al-Udeid chính là bộ não của Mỹ ở Trung Đông, nơi mọi quyết định quân sự quan trọng được đưa ra. Bên trong Al-Udeid, ngoài các khu vực quân sự, còn có cả những khu vực được ví như một thị trấn nhỏ với đầy đủ phòng gym, rạp chiếu phim, cửa hàng thức ăn nhanh như là Burger King và thậm chí là có cả một sân bóng rổ. Nhiều người nói đùa rằng đây là một khu nghỉ dưỡng trong sa mạc vì tiện nghi ở đây tốt hơn nhiều bất kỳ một căn cứ nào khác ở Trung Đông. Tuy nhiên, đừng để những tiện nghi này đánh lừa. Al-Udeid là một trong những pháo đài quân sự được bảo vệ nghiêm ngặt với các hệ thống phòng không tiên tiến nhất của Mỹ, có thể đánh chặn tên lửa đạn đạo từ khoảng cách rất xa. Về tầm quan trọng chiến lược, Al-Udeid là con át chủ bài của Mỹ ở Trung Đông.
Căn cứ này nằm ngay trung tâm của Vịnh Ba Tư, cách Iran chỉ khoảng 200 cây số, cho phép Mỹ giám sát các hoạt động quân sự của Iran và kiểm soát các tuyến đường biển vận chuyển dầu mỏ qua eo biển Hormuz. Với Qatar, Al Udeid là tấm khiên bảo vệ họ trước các mối đe dọa trong khu vực. Qatar đã đầu tư hàng tỷ đô vào căn cứ này để đảm bảo Mỹ sẽ đứng về phía mình nếu có xung đột trước các nước láng giềng. Hơn nữa, Al Udeid còn là biểu tượng của mối quan hệ Mỹ-Qatar, một liên minh bền chặt dựa trên lợi ích chung. Mỹ cần một căn cứ chiến lược, còn Qatar cần sự bảo vệ từ một siêu cường. Nhưng Al Udeid cũng có điểm yếu, vì nằm gần Iran, căn cứ này luôn là mục tiêu tiềm tàng của các cuộc tấn công tên lửa hoặc máy bay không người lái. Mỹ và Qatar đã đầu tư rất nhiều để nâng cấp hệ thống phòng thủ, nhưng như vụ tấn công vừa qua nó vẫn cho thấy rằng không có pháo đài nào là bất khả xâm phạm. May mắn là Qatar đã đánh chặn thành công các tên lửa của Iran và Mỹ cũng chuẩn bị trước nên thiệt hại gần như bằng không. Và đừng quên rằng Iran cũng đã thông báo từ trước về vụ tấn công của mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.